liên quan đến xung đột Đông Âu. Điện Kremlin tuyên bố gì về ý định thay đổi chế độ ở Kiev? Ukraine tiết lộ điểm giao tranh tàn khốc nhất trên tiền tuyến. Ukraine nói Nga bí mật huy động quân ở Crimea, Điện Kremlin bác bỏ. Ở diễn biến khác, Ba Lan nêu lý do không tham gia thành lập lực lượng phòng không toàn châu Âu. Liên Hiệp Quốc chưa tăng cường các biện pháp trừng phạt Triều Tiên. Đài CNN nêu chi tiết thỏa thuận sản xuất UAV tấn công giữa Nga và Iran. Chiến binh người Kurd nã rocket vào Thổ Nhĩ Kỳ khiến 21 người thương vong. Tất cả sẽ có trong chương trình hôm nay. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin nóng. Thông tin về xung đột đỏ lửa ở Đông Âu tiếp tục phủ sóng truyền thông ngày qua. Khi các cuộc giao tranh bước sang tháng thứ 9, Nga mới đây đã đưa ra tuyên bố liên quan đến mục tiêu thay đổi chế độ ở Ukraine. Đài RT hôm 21 tháng 11 dẫn lời người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov khẳng định Nga không tìm cách thay đổi quyền lực ở Kiev, nhưng ông tin rằng Moscow sẽ đạt được các mục tiêu ở Ukraine, dù ông không nói rõ chúng là gì. Khi được các nhà báo Nga hôm 21 tháng 11 hỏi liệu Điện Kremlin có coi việc thay đổi chế độ ở Kiev là một trong các mục tiêu chiến dịch quân sự hay không, ông Peskov trả lời, không, Tổng thống Vladimir Putin đã nói rõ về điều đó rồi. Vị quan chức tiếp tục nhấn mạnh, Nga quyết tâm đạt được các mục tiêu ở Ukraine. Điều này có thể thực hiện được bằng nhiều cách, dưới nhiều hình thức khác nhau. Ông Peskov cũng khẳng định với báo giới rằng, vấn đề không phải là có thể hay không, mà là khi nào. Trước đó, trả lời với tờ AIF, Phó Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Konstantin Kosachev đưa ra giải quyết quan hệ giữa Nga và Ukraine chỉ có thể bình thường hóa sau một cuộc thay đổi quyền lực tại Kiev. Ông cho rằng chính quyền hiện tại thiếu sự linh động và bị ràng buộc bởi các hành động và lý tưởng trước đó. Tổng thống Nga Vladimir Putin từng liệt kê việc phi quân sự hóa và phi phát xít hóa Ukraine là những mục tiêu chính của chiến dịch quân sự mà ông phát động ở Ukraine. Ông cũng nói về sự cần thiết phải bảo vệ cộng đồng nói tiếng Nga tại vùng Donbass. Kiev khẳng định cuộc giao tranh là hoàn toàn vô cớ. Các nước phương Tây ủng hộ Kiev nhiều lần cáo buộc Điện Kremlin tìm cách lật đổ chính phủ của ông Zelensky và thay thế bằng một chế độ bù nhìn. Trong khi đó, Ukraine tiếp tục đưa ra các tuyên bố cập nhật diễn biến trên chiến trường. Theo bà Hanna Malia, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ukraine, Donetsk là nơi diễn ra các cuộc giao tranh tàn khốc nhất trên tiền tuyến vào lúc này. Quân đội Nga đã phần nào giảm hoạt động tấn công do thời tiết xấu, nhưng cường độ tấn công vẫn chưa giảm, theo tờ Pravda của Nga đưa tin. Tờ Pravda dẫn lời bà Hanna Malia nói, sau khi Kherson được giải phóng, lực lượng Nga đang tìm kiếm một nơi để có được những tin tức chiến thuật nhằm nâng cao tinh thần của các binh sĩ. Hiện họ đang tập trung nỗ lực ở phía đông và trước hết, điểm nóng nhất là Donetsk. Chỉ có thời tiết xấu mới có thể ngăn cản quân Nga tiến hành các cuộc tấn công với cường độ như những gì đã làm hồi trước. Trong nửa cuối tuần qua, lực lượng vũ trang Ukraine đã đẩy lùi hàng trăm cuộc tấn công của Nga mỗi ngày trên mặt trận Donetsk. Bây giờ, do thời tiết, các nỗ lực tấn công đã giảm nhẹ, nhưng vẫn có gần 400 cuộc tấn công mỗi ngày ở toàn bộ mặt trận phía đông, bà Malia nói thêm. Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ukraine lưu ý, lực lượng Nga không bao giờ từ bỏ mục tiêu tiếp cận biên giới hành chính của tỉnh Donetsk. Song, lực lượng vũ trang Ukraine đã đẩy lùi toàn bộ các cuộc tấn công một cách hiệu quả. Bộ Quốc phòng Nga chưa bình luận về thông tin trên. Đáng chú ý, Newsweek hôm 21 tháng 11 dẫn lời các quan chức Ukraine cho biết Moscow đang chuẩn bị đợt điều động quân bí mật để tuyển thêm quân cho chiến dịch quân sự đặc biệt. Tuy nhiên, Điện Kremlin tiếp tục phủ nhận việc tuyển thêm binh sĩ vào thời điểm này. Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine hôm 21 tháng 11 cho biết, các biện pháp huy động lực lượng đang diễn ra trên bán đảo Crimea. Theo đó, một cuộc họp diễn ra ở Simferopol, thành phố lớn thứ hai ở Crimea vào cuối tuần qua. Vấn đề chính của cuộc họp là việc bán đảo chưa hoàn thành chỉ tiêu động viên lực lượng, theo Newsweek. Giới quan sát phương Tây cũng nghi ngờ Nga có thể đang chuẩn bị cho đợt huy động quân thứ hai. Ngày 19 tháng 11, Tổ chức Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở tại Mỹ cho rằng Nga có thể đang tiến hành việc này, viện dẫn một văn bản được cho là mệnh lệnh triệu tập. Tuy nhiên, khi được phóng viên hỏi liệu Điện Kremlin có đang xem xét đợt huy động thứ hai hay không, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov trả lời rằng không có cuộc thảo luận nào về điều đó, theo TASS. Ông Peskov cũng nói thêm,
ông không thể đại diện cho Bộ Quốc phòng Nga. Trước đó, trong đợt huy động một phần diễn ra từ tháng 9, Nga đã tuyển thêm khoảng 300.000 tân binh để bổ sung cho chiến dịch quân sự ở Ukraine. Tới ngày 31 tháng 10, Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố đợt huy động đã hoàn thành sau khi đạt đủ chỉ tiêu đề ra ban đầu. Thưa quý vị, các đợt giao tranh giữa Nga và Ukraine đang gây lo ngại sẽ dẫn đến sự cố hạt nhân tại Zaporizhia. Trong bài phỏng vấn mới đây, người đứng đầu cơ quan năng lượng nguyên tử của Nga vừa lên tiếng cảnh báo về những rủi ro có thể xảy ra. Trao đổi với Reuters, giám đốc điều hành Rosatom, cơ quan năng lượng nguyên tử nhà nước của Nga, ông Alexei Likhachev cảnh báo có nguy cơ xảy ra sự cố hạt nhân tại nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia sau vụ pháo kích trong ngày 20 tháng 11. Phát biểu ngày 21 tháng 11, ông Alexei Likhachev cho biết nhà máy có nguy cơ xảy ra tai nạn hạt nhân. Công ty Rosatom đã có cuộc đàm phán suốt đêm với cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA và tổ chức này kêu gọi thành lập một khu vực an ninh xung quanh nhà máy, điều mà ông cho rằng chỉ có thể thực hiện nếu Mỹ chấp thuận. Ông Likhachev cho rằng Mỹ không nên trì hoãn quyết định về khu vực an ninh. Trong khi đó, dường như chính quyền Kiev cũng sẵn sàng chấp nhận một sự cố nhỏ tại nhà máy điện hạt nhân, ông Likhachev nói thêm. Việc thiết lập khu vực an ninh sẽ là một tiền lệ mãi mãi thay đổi tiến trình lịch sử. Do đó, mọi thứ phải được thực hiện để không ai có ý định vi phạm an ninh của nhà máy điện hạt nhân, Reuters dẫn lời ông Likhachev nhận định. Được biết, Rosatom đã kiểm soát nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia thông qua một công ty con sau khi Nga chính thức tịch thu và xác định nhà máy là tài sản của Nga vào tháng 10. Sau đó, Moscow và Kiev liên tục cáo buộc nhau về việc pháo kích vào cơ sở này suốt thời gian qua. Ở diễn biến khác, hãng tin TASS hôm 21 tháng 11 dẫn lời đại sứ Nga Semyon Grigoriev cho biết Nga và Tajikistan sẽ thiết lập hệ thống phòng không chung. Điều này là cần thiết giữa lúc tình hình khu vực ngày càng căng thẳng theo nhà ngoại giao. Đại sứ Nga tại Tajikistan nói với hãng tin TASS, ông đã trình ủy nhiệm thư lên Tổng thống Tajikistan Emomali Rahmon vào ngày 21 tháng 11. Hai nước nhận thấy sự hợp tác này là cần thiết vì tình hình khu vực đang ngày càng căng thẳng, đại sứ Grigoriev nói với hãng tin TASS. Ông cho biết thêm, hệ thống phòng không Nga-Tajikistan sẽ được tạo ra dưới sự giám sát của Bộ Quốc phòng của cả hai nước. Trước đó vào năm 2021, Nga và Tajikistan đã phê chuẩn thỏa thuận về việc tạo ra một hệ thống phòng không chung. Vì hai nước không có chung đường biên giới, các bên tham gia thỏa thuận sẽ chỉ định một khu vực an ninh tập thể riêng biệt trong ranh giới lãnh thổ và không phận của Tajikistan. Hãng tin Sputnik hôm 21 tháng 11 đưa tin Ba Lan không tham gia vào việc thành lập hệ thống phòng không toàn châu Âu Sky Shield. Đại tá Mikhail Masiniak, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Ba Lan nói với phóng viên, điều này sẽ khiến Ba Lan thụt lùi vài năm về mặt lực lượng vũ trang. Theo sáng kiến của Đức, hồi tháng 10 vừa qua, 15 nước châu Âu đã ký giao thức về kế hoạch tạo ra một hệ thống phòng không toàn châu Âu tại trụ sở NATO. Hiện nay, Ba Lan không cần tham gia sáng kiến này vì chúng tôi đang có một quá trình xây dựng tích hợp hệ thống phòng không và tên lửa, Đại tá Michael Masiniak tuyên bố. Đồng thời, vị quan chức nhận định lực lượng phòng không của Ba Lan mạnh hơn nhiều so với lực lượng của các nước tham gia. Dù vậy, Ba Lan vẫn hy vọng sáng kiến diễn ra thành công. Theo Sputnik, ngoài Đức, một số nước tham gia như Anh, Na Uy, Phần Lan, Litva, Hungary, Bulgaria, Hà Lan và Romania. Thưa quý vị, sau hành động phóng thử tên lửa đạn đạo xuyên lục địa mới nhất của Triều Tiên, lãnh đạo các quốc gia thuộc tổ chức G7 kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc triệu tập một cuộc họp khẩn cấp. Tuy nhiên, lãnh đạo các nước vẫn chưa đạt được sự đồng thuận về vấn đề Triều Tiên sau cuộc họp này. Hãng tin Reuters ngày 21 tháng 11 cho biết, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thất bại trong việc thống nhất hành động sau vụ phóng thử tên lửa đạn đạo xuyên lục địa mới nhất của Triều Tiên. Nguyên nhân do lập trường của nhiều thành viên, đặc biệt là Nga và Trung Quốc vẫn còn khá cách biệt. Sau phiên họp, 14 quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc do Mỹ đứng đầu, trong đó có nhiều quốc gia giữ ghế không thường trực trong Hội đồng Bảo an, thông qua tuyên bố lên án các hành động của Triều Tiên, đồng thời thúc giục Hội đồng cô lập chương trình phát triển vũ khí của quốc gia này. Mặc dù vậy, phiên họp thứ 10 trong năm nay của Hội đồng Bảo an chưa thể thống nhất về các biện pháp tăng cường trừng phạt kinh tế đối với Bình Nhưỡng. Trong cuộc họp, Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc, bà Linda Thomas-Greenfield, gián tiếp chỉ trích Trung Quốc và Nga. Lý do rất đơn giản, hai thành viên có quyền phủ quyết của Hội đồng đang tạo điều kiện và khuyến khích Triều Tiên. Trong khi đó, Zhang Jun, đặc phái viên hàng đầu của Trung Quốc tại Hội đồng Bảo an, kêu gọi Mỹ nên phản ứng tích cực với những mối quan tâm chính đáng của Triều Tiên và hiện thực hóa các cuộc đối thoại càng sớm càng tốt. Bên cạnh đó,
Phó Đại sứ Liên Hợp Quốc tại Nga, bà Anna Evtikneva, cho rằng các cuộc tập trận quân sự chung với sự tham gia của Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản đã khuyến khích Triều Tiên nhiều lần thực hiện các vụ phóng tên lửa đạn đạo. Cũng liên quan đến khu vực châu Á, Bộ trưởng Quốc phòng của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đang tổ chức một loạt các cuộc đàm phán trong tuần này. Theo đài NHK, Bộ trưởng Quốc phòng của Myanmar không được mời tham dự một cuộc họp quan trọng có sự tham dự của Mỹ, Nhật Bản và các nước khác. Cuộc họp được ấn định vào ngày 23 tháng 11 tại thành phố Siem Reap của Campuchia. Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin và người đồng cấp Trung Quốc Ngụy Phượng Hòa sẽ tham gia. Trước đó, tại một hội nghị thượng đỉnh đầu tháng, các nhà lãnh đạo ASEAN đã đồng ý xem xét đại diện của Myanmar có mặt ở tất cả các cấp trong các cuộc họp của tổ chức. Myanmar rơi vào tình trạng hỗn loạn kể từ cuộc đảo chính năm ngoái. Quân đội tiếp tục tấn công các lực lượng ủng hộ dân chủ, theo đài NHK. Các thành viên của chính quyền đã bị cấm tham dự các hội nghị thượng đỉnh ASEAN và các cuộc họp của các bộ trưởng ngoại giao. Hãng tin Sputnik báo cáo, Chủ tịch Cuba Miguel Díaz-Canel sẽ có chuyến thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc từ ngày 24 đến 26 tháng 11. Chuyến công du diễn ra theo lời mời của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Thông tin được phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh hôm 21 tháng 11 cho biết. Hiện các thông tin chi tiết chưa được đưa ra. Chủ tịch Cuba hiện đang có chuyến công du quốc tế tới nhiều nước, gồm Algeria, Thổ Nhĩ Kỳ, Nga và Trung Quốc, và sẽ kéo dài đến ngày 27 tháng 11. Theo Bộ Ngoại giao Trung Quốc, thương mại song phương giữa Trung Quốc và Cuba duy trì đà phát triển tốt đẹp trong những năm gần đây. Hiện tại, Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất của Cuba, trong khi Cuba là đối tác thương mại lớn thứ hai của Trung Quốc ở khu vực Caribe. Tháng 10 năm 2021, Cuba đã tham gia sáng kiến hợp tác năng lượng, vành đai và con đường của Trung Quốc. Cuối tuần qua, hãng tin Sputnik còn báo cáo, Chủ tịch Cuba đã tới Nga để hội đàm với Tổng thống Nga Vladimir Putin và tham dự lễ khánh thành tượng đài cố lãnh tụ Cuba Fidel Castro. Thời gian gần đây liên tục có thông tin Nga và Iran có những thỏa thuận liên quan đến khí tài sử dụng ở chiến trường Ukraine. Theo hãng tin Sputnik hôm 22 tháng 11, đài CNN vừa qua đã tiết lộ về thỏa thuận sản xuất máy bay không người lái UAV giữa Nga và Iran. Theo đó, hai nước đã ký kết thỏa thuận trên lãnh thổ Nga sử dụng các bản vẽ và linh kiện của Iran. Theo thông tin được CNN tham khảo dữ liệu tình báo Mỹ, theo đó, thỏa thuận được ký kết vào đầu tháng 11. Hiện tại, Iran đang bắt đầu chuyển giao cho Nga các bộ phận và sơ đồ cần thiết để sản xuất UAV quân sự, theo Sputnik. Nguồn tin của CNN nói thêm, việc sản xuất có thể bắt đầu sau vài tháng nữa. Theo đài Mỹ, quyết định sản xuất UAV ở Nga xuất hiện sau khi có cáo buộc Iran cung cấp cho Nga UAV và tên lửa đất đối đất tầm ngắn. Đặc biệt, quy trình sản xuất UAV tấn công đơn giản hơn so với các loại vũ khí khác, theo CNN. Sputnik nhận định, động thái này có thể khiến Ukraine và các đồng minh phương Tây tức giận. Trước đó vào tháng 10, Reuters dẫn nguồn tin tại Iran cho biết, nước này đã hứa cung cấp cho Nga tên lửa đất đối đất và UAV. Iran nhiều lần phủ nhận cung cấp vũ khí cho Nga sử dụng trên chiến trường Ukraine. Tehran nói rằng họ phản đối vũ trang cho cả Moscow và Kiev trên chiến trường Ukraine, hướng tới mục tiêu ngăn xung đột. Bộ Ngoại giao Iran cáo buộc truyền thông phương Tây tung tin vì mục đích chính trị. Liên quan đến tình hình ở Trung Đông, đài NHK hôm 22 tháng 11 đưa tin, các chiến binh người Kurd ở miền Bắc Syria đã bắn tên lửa qua biên giới vào miền Nam Thổ Nhĩ Kỳ, khiến 2 người thiệt mạng và 19 người bị thương. Vụ tấn công diễn ra sau các cuộc không kích của Thổ Nhĩ Kỳ vào cuối tuần qua nhằm vào các căn cứ của người Kurd ở Syria và Iraq. Tên lửa và đạn súng cối của người Kurd đã tấn công các ngôi nhà và một trường học ở thị trấn biên giới Kakamis của Thổ Nhĩ Kỳ hôm 21 tháng 11, khiến Thổ Nhĩ Kỳ đáp trả bằng hỏa lực pháo binh. Theo Reuters, trong 2 ngày 20 và 21 tháng 11, Thổ Nhĩ Kỳ đã mở các chiến dịch không kích và tấn công trên bộ tại miền Bắc Syria. Kết quả, loại bỏ được 184 phiến quân thuộc lực lượng công nhân người Kurd. Chiến dịch này diễn ra một tuần sau vụ tấn công ở trung tâm Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ xảy ra vào ngày 13 tháng 11, khiến 6 người thiệt mạng. Ankara đã cáo buộc các nhóm thuộc Đảng Công nhân người Kurd PKK đứng đằng sau vụ việc kinh hoàng nói trên. Tuy nhiên, tổ chức Đảng Công nhân người Kurd PKK và nhóm dân quân của người Kurd ở Syria YPG mà Thổ Nhĩ Kỳ cáo buộc là một nhánh của PKK đã phủ nhận các cáo buộc. Một quan chức an ninh cấp cao Thổ Nhĩ Kỳ nói với Reuters rằng các lực lượng vũ trang của họ vẫn đang đáp trả
và các chiến đấu cơ tiếp tục tấn công vào các mục tiêu ở miền Bắc Syria. Thưa quý vị, tình hình chính trị tại Peru luôn trong trạng thái bất ổn suốt thời gian qua. Mới đây, một phái đoàn của tổ chức các quốc gia châu Mỹ vừa đến thăm thành phố Lima để giúp xoa dịu tình hình căng thẳng tại quốc gia này. Hãng tin Reuters ngày 21 tháng 11 cho hay, đại diện của tổ chức các quốc gia châu Mỹ, OAS, đã đến thăm thành phố Lima theo yêu cầu của Tổng thống Pedro Castillo để xem xét cuộc khủng hoảng chính trị tại Peru. Trong khuôn khổ chuyến thăm, các đại diện của OAS cũng có cuộc gặp với Chủ tịch Quốc hội José William Zapata và các thành viên khác của Quốc hội Peru. Theo Reuters, thông tin trên Twitter của Tổng thống Castillo cho biết, ông đã cho OAS biết điều gì đang xảy ra tại Peru về những lời dối trá đang tấn công chính quyền và gây rủi ro cho nền dân chủ cũng như sự ổn định của đất nước. Ông Castillo cũng yêu cầu OAS kích hoạt hiến chương dân chủ với cáo buộc Quốc hội do phe đối lập thống trị cùng với Văn phòng Công tố đang âm mưu đảo chính và thực hiện các cuộc điều tra tham nhũng nhắm vào ông. Đáp lại, tại cuộc họp báo sau cuộc gặp với phái đoàn OAS, Chủ tịch Quốc hội William Zapata cho biết, ông đã trình bày với phái đoàn rằng Quốc hội không có ý định dàn dựng một cuộc đảo chính và các hành động hiện tại nhằm mục đích tôn trọng nền dân chủ. Theo Reuters, bên ngoài Quốc hội và cơ quan tư pháp, số người ủng hộ và phản đối Tổng thống Castillo vẫn đang biểu tình với số lượng lên đến hàng ngàn người, một dấu hiệu cho thấy sự phân cực chính trị tại Peru. Được biết, Tổng thống Castillo đã thoát khỏi các cáo buộc sau 2 lần luận tội. Những nhà lập pháp đối lập đang tìm kiếm sự hỗ trợ để khởi động một phiên tòa khác khi họ vẫn chưa có đủ số phiếu ủng hộ cần thiết. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin ngày hôm nay. Rất cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin mến chào và hẹn gặp lại.